chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong với Triệu Lệ Dĩnh và bạn gái mới đã làm giới giải trí xôn xao đến mức khiến người ta phải thở dài. Mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong đã được hé lộ khi anh và nữ diễn viên trẻ Chu Lâm Giai nắm tay nhau đi mua sắm, khiến người ta đồn đoán họ mới quen nhau năm ngoái. Những bức ảnh được tạo dáng cầu kỳ của cô gái trên mạng xã hội đã gây ra nhiều tranh cãi, dẫn đến những lời đùa cợt rằng cô có thể đã tham gia một lớp đào tạo về giới thượng lưu. Mối quan hệ của hai người nhanh chóng nảy nở, từ xa lạ đến ngọt ngào, khơi lại thói quen phủ nhận tiết lộ công bố chính thức của ngành giải trí. Lần này anh ta đi mua sắm cùng một cô gái trẻ, và mối quan hệ mới đáng ngờ của anh ta đã bị vạch trần. Bạn nghĩ gì về quả dưa lưới trong giới giải trí này? Tôi cảm thấy thiếu thứ gì đó nếu một ngày tôi không ăn. Vài ngày trước, ngôi sao lớn Phùng Thiệu Phong của chúng ta lại làm ầm ĩ lên. Anh bị chụp ảnh tay trong tay đi dạo cùng một cô gái trẻ trên phố. Ngay sau khi tin tức anh và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn nổ ra, anh bất ngờ thân mật với một cô gái kém mình 19 tuổi. Ngay khi sự việc này xảy ra, nó đã ngay lập tức thống trị danh sách tìm kiếm. Mạng xã hội tràn ngập những kiểu tạo dáng tinh tế. Có người đã tìm hiểu và thấy rằng ảnh của cô gái này trên các nền tảng mạng xã hội đều được trang điểm kỹ lưỡng, trông cô ấy giống như một thiên thần thượng lưu. Nghĩ mà xem, những bức ảnh cô ấy thường đăng đều được trang điểm rất tinh tế, đi giày cao gót, làm tóc đẹp và tạo dáng giống hệt những người mẫu trên tạp chí. Thoạt nhìn, nó khiến mọi người cảm thấy giàu có hoặc cao quý. Có người bình luận bên dưới rằng Weibo của cô gái này tràn ngập những bức ảnh dàn dựng người ta nghi ngờ rằng cô cũng là người nổi tiếng thế hệ thứ hai bên ngoài vòng tròn, hoặc là người tốt nghiệp lớp đào tạo dành cho người thượng lưu. Mức độ tinh tế trên mạng xã hội này thực sự là bay bay hơn nữa. Thời điểm cô gái này và Phùng Thiệu Phong gặp nhau cũng là một điều bí ẩn. Một số người cho biết ngay từ ngày 28 tháng 11 năm ngoái, hai người đã được chụp ảnh khi đang đi bộ cùng nhau trên phố. Vào thời điểm đó, mọi người đều thắc mắc liệu hai người này đã có chuyện gì đó xảy ra trong một thời gian dài không. Sau đó, danh tính của cô gái đã được tiết lộ, người ta nghi ngờ nam diễn viên Chu Lâm Gia trong vòng tròn. Này bạn nói, cái tên này nghe có vẻ hơi lạnh nhựng nếu bạn nghĩ về điều đó. Cô ấy có khá nhiều người hâm mộ trên nền tảng video ngắn này với hàng triệu người hâm mộ. Thông báo chính thức này thực sự là một cái búa. Bạn biết đấy, từ chuyến dạo phố vào tháng 11 năm ngoái đến tháng 6 năm nay, giới truyền thông đã chụp được ảnh hai người dùng bữa tối với Ripley tại một nhà hàng. Chu Lâm Gia mặc áo phông xám, tóc đen dài, đứng ở cửa chào Lý Chí Đình. Phùng Thiệu Phong nắm tay cô, cúi đầu thỉnh thoảng nói gì đó với cô. Trước đây có người từng nói rằng Chu Lâm Gia kiên quyết phủ nhận mối quan hệ với Phùng Thiệu Phong. Bây giờ có vẻ như tôi không thể nói dối được nữa. Thậm chí có người còn nói, đùa, đây có phải là thói quen trong ngành giải trí không? Lúc đầu, họ phủ nhận nhưng cuối cùng, họ chính thức tuyên bố và bắt đầu hành động nghiêm túc. Bạn thấy đấy, những bức ảnh cô ấy đăng trên mạng xã hội về cơ bản đều là ảnh tự sướng. Một số người suy đoán rằng cô ấy cũng xuất thân từ tầng lớp đào tạo thượng lưu. Thực ra, chúng ta đều biết rằng những cô gái hướng ngoại có thể điều khiển bầu không khí của hiện trường. Và họ khác với Phùng Thiệu Phong, người thuộc tuýp người yên tĩnh. Điều thú vị hơn nữa là mối quan hệ giữa hai người có vẻ khá tự nhiên. Bạn có còn nhớ bức ảnh đi bộ trên phố chụp vào tháng 11 năm ngoái không? Lúc đó chúng tôi vẫn còn khá xa lạ, giống như chúng tôi mới gặp nhau vậy. Lúc này, việc nắm tay và đút thức ăn cho nhau đã trở thành trạng thái thân mật. Nó thực sự khiến mọi người cảm thấy rằng mọi thứ đang diễn ra rất nhanh. Đó là bức ảnh họ đang tương tác với con cái. Ban đầu có hơi ngượng ngùng, nhưng sau đó đã trở nên rất hòa thuận. Hành trình diễn xuất của Chu Lâm Gia, từ cường điệu đến tiềm năng. Nói về cô gái này, tên thật của cô ấy là Chu Vũ Đồng. Cô ấy đến từ Tứ Xuyên. Cô ấy cũng là sinh viên xuất sắc của trường Đại học Truyền thông Trung Quốc. Và thành tích học tập của cô ấy chắc chắn là sinh viên xuất sắc. Bộ phim đầu tay của cô là Phi hành sinh mạnh, do Hàn Hàn đạo diễn, do Thẩm Đăng thủ vai chính. Tuy nhiên, vai diễn của cô không lớn, chỉ là vai phụ trong vai nữ phóng viên và ít lời thoại. Nhiều người sau khi xem phim cho rằng cô chỉ là một người bình thường, không có nét gì đặc biệt. Một số người nói rằng cô ấy là thành viên của lớp đào tạo người thượng lưu. Có lẽ vì những bức ảnh cô ấy thường đăng tải quá phóng đại, nó phù hợp với khuôn mẫu của mọi người về người thượng lưu. Trên thực tế, hành trình của Chu Lâm Gia không hề dễ dàng. Cô cũng thử sức mình trong lĩnh vực diễn xuất, đóng vai chính trong Fight và The Good Wife, nhưng cả hai đều không được nhiều người biết. Đến công ty mà anh ký hợp đồng
có tên là Faber Culture, nơi có những ngôi sao lớn như Lý Nghệ Đồng, Trương Tân Vũ và Trần Hiểu Vân. Nhưng quy mô công ty không lớn, việc phân bổ nguồn lực cũng có lợi cho những người có nhiều người hâm mộ hơn. Trong NHNGNM gần đây, nguồn lực của cô ấy chỉ ở mức trung bình, nhưng một khi đã kết giao với Phùng Thiệu Phong, sự nổi tiếng của ông lập tức tăng vọt. Bạn nói, đây có phải là nhịp điệu của việc đi đường tắt không? Một số người nói rằng, ngoài bộ phim Sitting Live năm 2010 Siêu Thiện NKHND, còn sự tương tác nào giữa họ? Nữa, khi bộ phim được phát hành, Phùng Thiệu Phong vẫn chưa ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh. Và mọi người đều đoán, mối quan hệ của họ có lẽ mọi chuyện bắt đầu sau khi tôi ly hôn vào năm ngoái. Một số người còn nhắc đến việc Triệu Lệ Dĩnh từng có scandal trước đây, ví dụ đạo diễn Triệu Đức Ân được chụp ảnh ở khu phố của Triệu Lệ Dĩnh, đang chơi đùa bên ngoài với cô và con trai của Phùng Thiệu Phong. Mọi người bắt đầu đoán, đây có phải một là mối quan hệ tình yêu không? Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không trả lời, nên mọi người chỉ đang suy đoán. Tuy Phùng Thiệu Phong gần đây khá im ắng trên phim ảnh và truyền hình, nhưng chuyện tình cảm của anh lại âm thầm trở thành tâm điểm chú ý của dư luận, không giống như nhiều người nổi tiếng khác thường xuyên bị công khai mối quan hệ. Khi công khai, anh ứng xử lại vô cùng bình tĩnh và tự nhiên. Gần đây, anh bị bắt gặp đang đi mua sắm cùng bạn gái và vẫn giữ nguyên phong cách thường thấy, không né tránh, không tạo dáng, không âu yếm quá mức. Họ chỉ đơn giản là sánh bước bên nhau, trò chuyện và mua sắm như một cặp đôi bình thường. So với một số người nổi tiếng trong ngành giải trí thường xuyên cải trang, che giấu tung tích để tránh sự chú ý của truyền thông, cảnh tượng này lại vô cùng chân thật, bất chấp những bàn tán liên tục về ngoại hình của người phụ nữ. Với một số người cho rằng cô trông giống người nổi tiếng trên mạng hoặc đã phẫu thuật thẩm mỹ, Phùng Thiệu Phong và ekip vẫn giữ im lặng, không bênh vực hay phản hồi, thay vào đó là những hành động cụ thể để bảo vệ cô. Thực tế, mối quan hệ này lần đầu tiên được công khai vào tháng 11 năm 2024, nhưng cả hai bên đều nhanh chóng phủ nhận vào thời điểm đó. Chu Lâm Giai thậm chí còn nói đùa trên mạng xã hội rằng cô có khuôn mặt bình thường. Tuy nhiên, ngay sau khi phủ nhận, cả hai bị chụp ảnh nắm tay nhau, đi chơi thân mật và thoải mái. Kể từ đó, mối quan hệ của họ dần được cải thiện. Tháng 6 năm 2025, Phùng Thiệu Phong thậm chí còn đưa cô đi ăn tối cùng những người bạn như Lý Á Bằng. Lời tạm biệt nồng nhiệt của Chu Lâm Giai với bạn bè trong bữa ăn cũng cho thấy cô đã trở thành một phần trong vòng tròn bạn bè của Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, mối quan hệ này, bất chấp khoảng cách 18 tuổi, vẫn gây ra nhiều tranh cãi. Một số người mô tả nó như trâu già ăn cỏ non. Tuy nhiên, xét theo những bức ảnh tương tác của cả hai, có vẻ như họ đang tận hưởng sự thoải mái tự nhiên. KHNG phô trương nhìn vào mối quan hệ thân thiết và tự nhiên của Phùng Thiệu Phong với bạn gái mới, và thấy bạn gái mới của anh, Chu Lâm Giai, dường như hòa nhập hơn vào vòng tròn của Phùng Thiệu Phong. Chúng ta có thể thấy rằng việc anh và Triệu Lệ Dĩnh chia tay không chỉ là định mệnh, mà còn là kết quả tốt nhất có thể. Sự kết hợp của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng được ví như cặp đôi màn ảnh đến với nhau ngoài đời, nhưng ngay từ đầu, họ đã được định sẵn là khác biệt. Cả hai gặp nhau vào năm 2017 khi cùng hợp tác trong bộ phim Tôn Ngộ 03. Họ thường xuyên tương tác trên phim trường và có mối quan hệ cá nhân hòa hợp. Sự hợp tác sau đó trong bộ phim truyền hình Bạn Có Biết đã càng làm sâu sắc thêm mối quan hệ của họ. Năm 2018, đúng vào ngày sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, cả hai bất ngờ tuyên bố kết hôn. Năm sau, con trai họ chào đời, khiến công chúng tin rằng mối quan hệ của họ rất bền vững và ngọt ngào. Tuy nhiên, những khác biệt cơ bản dần dần xuất hiện giữa hai người, từ tính cách đến lối sống. Triệu Lệ Dĩnh là người quyết đoán, cờ mục tiêu và rất tham vọng. Cô mong muốn người bạn đời của mình là một người bạn đời tâm linh và có trách nhiệm ngang hàng. Phùng Thiệu Phong, ngược lại dịu dàng và chậm rãi hơn, thích duy trì mối quan hệ thông qua sự thỏa hiệp và tinh tế. Anh ấy giống một người bảo vệ ấm áp, hơn là một chiến hữu sát cánh bên cô. Sự khác biệt về nhịp độ này đã khiến cuộc hôn nhân của họ dần tan vỡ. Trong thời gian chung sống, Phùng Thiệu Phong đã nói về Triệu Lệ Dĩnh trong một chương trình tạp kỹ. Lời nói của anh pha lẫn sự khiêm nhường và lo lắng. Anh thậm chí còn công khai chất vấn Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy thực sự yêu tôi hay cô ấy đến với tôi chỉ để kết hôn? Sự do dự này phản ánh sự thụ động và dễ bị tổn thương của anh trong mối quan hệ. Mặc dù tính cách thoải mái, tự do và điềm tĩnh của Triệu Lệ Dĩnh từng khiến Phùng Thiệu Phong say đắm, nhưng khi anh gặp khó khăn trong công việc và suy sụp tinh thần,
Cô thường chọn cách im lặng quan sát thay vì an ủi. Đối với Phùng Thiệu Phong, lý trí như vậy không thể xoa dịu sự nhạy cảm.